Hello. Hello. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã trở lại với Health Stream tối Chủ nhật 8 giờ tối. Và dự kiến là mỗi tuần, tuy nhiên là cũng sẽ tùy thuộc vào cái lịch trình mà Greg có thể tham gia vào livestream, tùy vào lịch công tác của Greg. Thì hy vọng là trong một vài tuần tới thì Greg sẽ liên tục có những buổi livestream vào 8 giờ tối Chủ nhật hàng tuần để các bạn có thể thoải mái đặt câu hỏi và có được một số cái tư vấn chỉ dẫn từ Greg, chuyên gia, giảng viên và huấn luyện viên về đọc phân mất, tư vấn về dinh dưỡng, thải độc và chữa lành tự nhiên. Thì các câu hỏi liên quan đến sức khỏe nói chung này, rồi các vấn đề liên quan đến dinh dưỡng hay là những cái phương pháp chữa lành tự nhiên, nhịn ăn thải độc, thì các bạn có thể đặt câu hỏi ở trên phần comment trong livestream và mình sẽ đi lần lượt các câu hỏi mà Greg đã nhận được từ trước và các câu hỏi mà trên comment livestream hôm nay. Thì bây giờ mình sẽ xin phép đi vào một số câu hỏi đầu tiên mà mình đã tổng hợp được từ những comment từ trước ạ. Mình đã vừa mới thấy một cái comment đầu tiên, thì có thể là mình sẽ lấy luôn câu hỏi này để đọc cho Greg trả lời luôn không ạ? U bã đậu à? U bã đậu không biết tiếng Anh là gì ta? Cho mình search cái từ này. U bã đậu. Tiếng Anh là gì? Đó, ở cả hai bên tay khá nhiều u bã đậu thì nhịn ăn thải độc có hết hay không? Sebaceous. So this first question is that this person has a lot of, I think the word is sebaceous cysts. Yes. Yeah. So along the arm, and there are many, multiples of them. So the question is, hello mọi người. The question is, would fasting and detox help to clear them? Of course, because when we see things coming out of the skin, whether it's acne or excessive oil, sebaceous cysts, these are all indications of heavy lymphatic congestion in the body, because the skin is basically the third kidney, which are the major eliminative organs for the lymphatic system. So when the skin is overloaded like that and showing cysts coming out, the body is heavily congested and trying to remove some of this. So yes, of course, detoxing and helping to clean that out will help clear up the skin. And that person might also want to look into the liver health as well, because the liver and the skin are very closely connected. Oh, are they the kind of cysts on the skin? Because I just searched for the word. Những cái u này là ở trên da phải không bạn? Thì mình vừa với search cái từ đó thì cái từ đó là sebaceous cyst. Thì Greg vừa mới nói đến những cái u, những cái tắc nghẽn, những cái cục hay những cái vấn đề về da, hay là ở dưới da một chút, thì nó đều là liên quan đến những cái bạch huyết bị tắc nghẽn, những cái chất độc. Đúng rồi đúng không? Yeah, so that's right. It's the cyst relating to the skin. Yeah. Yep. So you said that it's relating to the backed up accumulation of the waste and lymphatic system. Yes, and that I said that the skin is the third kidney, which are the main eliminative organs for the lymphatic system. So when the kidneys aren't filtering properly, the body will often try to dump things out through the skin, especially when the lymph is heavily backed up. And I was saying that they should also check into the health of their liver, because the liver and the skin are very closely connected as well. Thì đối với u bã đậu này liên quan đến vùng da, thì da được coi là quả thận thứ ba, tức là cái cơ quan đào thải chất thải bạch huyết lớn nhất là thông qua các hai quả thận và sau đó là đến da. Thì khi mà chất thải bạch huyết nó quá là nhiều, ứ đọng ở trong người này và nó không đào thải được tốt qua thận, tức là thận có thể bị nghẽn, thì nó sẽ cố gắng để đào thải một cái lượng qua da. Thế mà da cũng bị nghẽn chẳng hạn, nó sẽ bị ứ đọng thành những cái u, những cái cục. Và ngoài cái việc là cái việc bị tắc nghẽn chất thải bạch huyết này, và mình lưu ý đến việc mở thận và đào thải qua da, thì mình sẽ cần phải lưu ý đến đấy là cái phần gan của mình có lẽ là cũng có cái dấu hiệu suy yếu, thì thường là da liên quan đến gan nhiều. Với lại như Greg nói, đấy là các cái chương trình nhịn ăn thải độc và có những cái thảo dược bổ trợ để mà đào thải được mạnh những cái ứ đọng bạch huyết này ra qua đường thận, thì nó cũng sẽ bắt đầu giảm bớt những cái tắc nghẽn này, và có những cái phương pháp dành cho đào thải qua da nữa. Okay.
He or she is saying that she's been eating almost 100% raw of fruits and also do fasting once a week. So probably wondering if it's enough to get rid of this. So when she says almost 100% raw, what is she specifically saying? Because I mean, I had a client a few weeks ago who was almost 100% raw and still eating some steak. So, I need more detail about almost 100% raw. Thì có một cái comment là bạn đang ăn trái cây gần đây cũng đã gần 100%, và cũng có nhịn ăn mỗi tuần một lần. Thì Greg có hỏi là gần 100% là ý là 100% hoàn toàn tươi sống, và cái phần mà không đủ 100% đó thì còn lại là gì nè, và nó có những cái thành phần ví dụ như là đạm hay không, hay là những cái đồ ăn nấu chín khác. Tại cũng có những người mà nói là thời gian vừa rồi mình ăn gần như 100% là đồ thô hay trái cây, mà chỉ có 1-2 tháng mới ăn một miếng thịt thôi, thì nó lại là rất là khác so với việc gọi là 100% trái cây. Thì việc mà ăn hoàn toàn trái cây cộng với nhịn ăn mỗi tuần thì Greg muốn hỏi xem đấy là cái phần còn lại nha. Let's assume that she is 100% raw. Okay. And there's no proteins at all. She's not consuming any nuts or seeds or beans or any animal products or dairy or fish or egg. And she's still having the sebaceous cysts. That could indicate that she has weak kidneys. So she's still not able to get the kidneys filtering the lymphatic waste, and the body's still trying to push it out of the skin. So adding some dry fasting for her would be a good idea, because that's adding the kidney herbs and some dry fasting. Yeah, so she's saying she's eating 100% raw and with some herbs like dandelion and is it psyllium? Psyllium for the cold. Yeah. Thì Greg có nói rằng là khi mà mình bắt đầu ăn sang 100% thô này, và không có các loại hạt, không có các loại hạt nhỏ, hạt lớn, rồi không có protein hay đồ nấu chín gì cả ở trong thành phần các bữa ăn của mình á, và mình có kết hợp với các cái ngày nhịn khô hoặc nhịn ướt gì đó, thì nó cũng sẽ bắt đầu có những cái đào thải tốt hơn. Thì tuy nhiên là có thể nó sẽ chậm, bởi vì nếu như mà thận của mình bị nghẽn hoặc bị yếu, suy giảm chức năng, thì cái việc đào thải nó sẽ chậm, nên nó vẫn là phải qua da. Thì bạn có thể là tìm hiểu thêm những cái thảo dược giúp cho mở thận đó, và làm những cái chương trình nhịn khô nhiều hơn. Thì nó sẽ là một cái quá trình, chứ nó cũng không phải là nhanh lắm, bởi vì là những cái tắc nghẽn nó không chỉ ở một bộ phận, mà nó có thể là có nhiều cái nó liên quan đến nhau. Thì nhiều khi mình bắt đầu chuyển giao sang cái chế độ ăn 100% thô cộng với một vài ngày nhịn ướt hoặc nhịn khô, thì nó sẽ bắt đầu có những cái tiến triển, nhưng mà mình sẽ có một cái cần phải kiên trì, mới lại là có những cái chương trình thải độc mạnh hơn, tập trung để làm triệt để một chút, và có những cái thảo dược bổ trợ đúng cho những cái tuyến bị tắc nghẽn thì nó sẽ nhanh hơn. Yeah. So this definitely telling her that the kidney filtration is absolutely the most important thing for her to start seeing results with that. So she has to make sure her kidneys are filtered. Yeah, thì cái việc mà mở thận, bởi vì thận là cái cơ quan đào thải bạch huyết tắc nghẽn là chính, nên là mình sẽ cần phải lưu ý đến bổ trợ cho thận, và có những chương trình nhịn khô giúp mở thận nhanh. Okay. And the second question is, ăn thô bị mất hoặc chậm kinh nguyệt thì phải làm sao? So this person changing to raw diet and she has late period or no period at all sometimes. So what can she do? That's the question. Is she talking about this was also before starting the raw diet, or this happened only after changing to the raw diet? Is that what she means? Câu hỏi về ăn thô bị mất hoặc chậm kinh nguyệt thì là trước đây bạn có bị cái vấn đề này không nhỉ? Hay là từ khi bắt đầu ăn thô thì tự nhiên mới xuất hiện cái vấn đề này? Nếu bạn đang theo dõi livestream thì có thể trả lời để mình hỏi luôn Greg. If it's after the raw, then I would kind of need more details about what is she eating and things like that, and then the state of her reproductive system, the health. But generally, a common thing can be not consuming enough or fasting too often for a woman, because women do need some essential fats and things like that to maintain a healthy reproductive system.
So going through good cycles of fasting and building phases as well, not just fasting. Thì khi mà bắt đầu ăn thô rồi mới có cái tình trạng này ấy, thì có một số người cũng có gặp phải, bởi vì thường thì cái lý do nó liên quan đến việc là mình ăn chưa đủ cái lượng dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể, và có thể là mình làm những cái chương trình nó thải độc hoặc đào thải liên tục quá hoặc mạnh quá so với cái cơ thể của mình trong cái thời điểm đó, thì cơ thể nó không có đủ những cái, cơ thể phụ nữ đặc biệt là cần có nhiều cái chất béo hơn một chút. Không có nghĩa là mình bây giờ bắt đầu đi ăn dầu mỡ hay là những đồ mà nó béo quá, nhưng mà có nghĩa là trong cái chế độ ăn dù là thô hay là đồ trái cây hay gì thì mình vẫn có thể là có một cái chế độ ăn nó đủ dinh dưỡng hơn, mà mình sẽ luân phiên giữa những cái đợt thải độc mạnh rồi đến những cái đợt xây dựng lại cơ thể. Thế còn nếu đó là những cái đợt mà mình tập trung vào thải độc chẳng hạn thì mình cũng không quá là lo lắng, bởi vì sau này khi mà mình kết thúc những cái kỳ thải độc này, nó sẽ bắt đầu reset lại, nó sẽ bắt đầu lại trở lại đều đặn thôi. Không đều lắm. Tức là trước đây là cũng có hơi không đều lắm đúng không? Nhưng mà chưa bao giờ chậm quá 40, 45, 50 ngày. Thì lúc nãy Greg cũng có nói đấy là nó cũng tùy thuộc vào việc đấy là những người mà có những cái tắc nghẽn ở vùng các cơ quan liên quan đến hệ sinh sản của nữ thì hay có cái hiện tượng này hơn. Còn những người mà ít có những cái tắc nghẽn ở vùng này thì khi mà chuyển sang ăn thô thì cũng gần như là không có cái hiện tượng đó. Cũng có lúc chậm, nhưng mà nó chỉ là trong cái đợt nào mà mình thải độc nhiều, cái tháng đó mình thải độc nhiều thì nó sẽ phải delay lại, chậm lại, bởi vì là nó còn tập trung vào cái việc là thải độc và chữa lành, thì nó sẽ không tập trung vào việc là những cái kết nối để sinh em bé đó, thì nó sẽ có những cái đợt ưu tiên. Bổ sung thêm chất béo từ bơ, từ một số loại quả như bơ và chuối, nhưng mà mình sẽ phải luân phiên, đó là những cái thời kỳ như Greg nói, đó là thời kỳ để build lại cơ thể sau một cái quá trình mình ăn độc chẳng nhiều bơ nhiều chuối thì nó lại không có cái đợt nào là thải độc mạnh cả, mà nó đấy là cái thời kỳ build cơ thể hay là tái tạo sau thải độc thôi. Thì bạn có thể là đọc lại một cái bài viết về cái hai giai đoạn luân phiên, đó là giai đoạn thải độc và giai đoạn tái tạo. Có một bài viết ở trên group này để giải thích rõ hơn, đó là nó là hai cái giai đoạn cần phải luân phiên thường xuyên để cơ thể mình nó build lại đầy đủ, xong nó lại tập trung vào thải độc. Cho nên mình cứ thải độc mãi là nó cũng sẽ đến một cái lúc nó kiệt quệ, thì mình lại phải build lại với những cái nguyên liệu mà nó healthy, nó tốt, những cái viên gạch mới vững chắc hơn, lành mạnh khỏe hơn. Để sau đó mình mới lại có tiếp tục mình đào thải. Câu hỏi tiếp theo đó là một câu hỏi mà hôm trước có một bạn comment trong livestream tuần trước, đó là anh có thể chia sẻ về chức năng sinh lý của nam giới sau nhiều năm ăn thô thì tăng hay giảm so với trước không ạ? So this question is about the male health or specifically sexual desire. Is it going up or down to compare with before, after years of eating raw, from your experience and knowledge? So he's asking about if when you go raw, is your sex drive lower or higher? Or Yes. So the one thing I want to clarify first is that, people have a different idea, varying ideas of what normal is. So the problem is society these days is hypersexualized. We become obsessed with sex, and it's not really the natural way for us. So that being said, though, when you are eating a very good clean diet and you manage to detox and clean your body, it's working much more efficiently. So I would say for a lot of cases, it's better than before, and you will have a much healthier male reproductive system for longer because you're not congesting and clogging your arteries, which is one of the big reasons for male impotence and some loss of sex drive. You get very congested in the reproductive system. So as long as you're eating very good balanced foods, very nutrient-rich herbs and fruits and greens, some superfoods, you'll be functioning very well. Thì câu vừa rồi ấy, Greg có trả lời rằng là nói là chức năng sinh lý thì có thể là mình sẽ nói đến hai cái vấn đề ở đây, đó là chất lượng và số lượng. Thế thì thực ra về cái số lượng thì nó phụ thuộc rất nhiều vào cái những cái mà liên quan đến tâm trí, cảm xúc và những cái
quan niệm của xã hội. Thì thực ra trong xã hội hiện đại ngày nay thì cái việc mà sử dụng cái sex là một cái phương tiện để giảm tải stress hay là để thỏa mãn trong những cái thú vui trong cuộc sống, thì đôi khi nó trở thành một cái ám ảnh, tức là mình bị ám ảnh bởi nó nhiều quá, mình dùng nó nhiều quá so với một cái mức độ tự nhiên. Nếu như mà ở một cái chế độ mà thực sự khỏe mạnh, cân bằng cả về cảm xúc lẫn tinh thần lẫn sức khỏe, thì có thể cái nhu cầu nó không đến mức cao như là mà xã hội nghĩ đâu. Tức là khi mà mình thực sự khỏe mạnh, cân bằng, khỏe mạnh ở đây không chỉ là về sức khỏe, là thể chất là lúc nào cũng phải làm cái chuyện sinh lý này, mà khỏe mạnh ở đây là cả cân bằng về cảm xúc và tinh thần nữa. Thì khi mà cảm xúc và tinh thần cân bằng, tâm trí mình sáng tỏ, thì cái nhu cầu đấy nó có thể là không đến mức nhiều như là xã hội hiện nay chúng ta đang thấy. Đó là nó rất là nó là một cái điểm mà nó như là một cái thứ rất là quan trọng, rất là cần thiết trong cuộc sống. Không có nghĩa là nó không cần thiết, nhưng có nghĩa là nó sẽ trở lại một cái mức cân bằng. Và khi mà mình ăn uống ở một cái chế độ mà cân bằng đầy đủ những cái dinh dưỡng và những cái đồ ăn tươi sống, đảm bảo những cái nguyên liệu mà cơ thể cần thiết để giữ một cái sức khỏe mạnh, bền lâu, và những cái thảo dược, rồi những cái đồ ăn như là những cái loại rau xanh, rồi những cái loại nhiều năng lượng như là các loại hạt nảy mầm, những cái rau mầm, rồi những cái như là cỏ linh lăng, rồi các loại mà siêu thực phẩm. Thì một người sẽ có một cái sức khỏe rất là tối ưu khi mà ăn một cái chế độ ăn thô, cộng với lại những cái bổ trợ của những cái loại siêu thực phẩm này, thì cái sức khỏe của họ sẽ được nâng lên cả về thể chất lẫn tinh thần. Và vì thế thì tất cả mọi cái mong muốn, nhu cầu, rồi những cái hoạt động trong đời sống nó đều sẽ được cân bằng, và cái chất lượng của nó sẽ tăng lên. Chất lượng ở đây có nghĩa là chất lượng khi mà mình làm những cái hoạt động này, và cộng với việc đó là nó lâu dài hơn về sau này. Tại vì khi mà cơ thể bớt đi những cái tắc nghẽn, bớt đi những cái suy yếu trong cơ thể, những cái tuyến liên quan trong cơ thể, thì cái chất lượng nó sẽ tăng lên. Và đặc biệt đấy là khi mà mình bắt đầu già đi, 40, 50 tuổi, thì cơ thể mình mà đã đào thải bớt được những cái tắc nghẽn rồi, nó sẽ hoạt động được tối ưu hơn về lâu về dài. Và khi mà mình cứ nạp thường xuyên vào những cái chất dinh dưỡng đúng, những cái chế độ ăn healthy, thì những cái sức khỏe về thể chất và tinh thần này nó đều duy trì được lâu dài hơn rất nhiều. Cho đến cái tuổi cao mình cũng không có những cái vấn đề lớn về sức khỏe, hay là những cái tắc nghẽn gây nên những cái suy yếu về sinh lý hay là gì. Thì như vậy thì Greg có nói đến đó là chất lượng và số lượng. Thì như vậy chúng ta có thể hiểu được rằng là về chất lượng chắc chắn là nó tăng lên, và nó về lâu về dài là nó sẽ duy trì được tốt hơn. Thế còn về số lượng thì cái này tùy thuộc. Có những người thấy là nó ít đi, có những người thấy nó là nhiều lên, còn phụ thuộc vào cái việc là so sánh với trước đây nó như nào, và cái quan niệm của mình về cái chuyện đó như thế nào. Thì Greg chỉ nói rằng là nó sẽ cân bằng và nó sẽ trở về cái trạng thái tự nhiên của cơ thể và của những cái sự cân bằng về thân trí tâm. Okay, thank you for that. Oh, and just, there are also excellent herbs for, a lot of men that have reproductive issues. They have impotence or erectile dysfunction, things like that. There are great herbs like damiana, ginseng, that really help with that. Thế còn đối với những người mà đã có những cái vấn đề về sinh lý từ trước khi mà ăn thô, thì trong cái quá trình ăn thô thì mình cũng sẽ có những cái cách thức để mà bổ trợ, để phục hồi lại cái chức năng đó, và khai thông những cái tắc nghẽn ở những cơ quan liên quan. Đó là qua những cái chương trình thải độc, rồi có những cái thảo dược bổ trợ cho đúng những cái tuyến, những cái cơ quan mà bị suy yếu đó. Okay. Em thấy ăn thô thì nhẹ người và dễ chịu, nhưng phải ăn liên tục mới đủ lượng. Khi ăn dồn một lúc thì không ăn được vì dễ no và nhiều nước. Nhiều khi công việc nhiều, không có thời gian để ăn. Thì mọi người thường cải thiện như thế nào ạ? Yeah, so this comment is from someone saying that eating raw seem to get hungry very soon after eating, and you can't eat too much at one time because you can't eat as much as you feel full. And
Usually the raw fruit has a lot of water content, so you feel full fast, but then it digested fast, and then you feel hungry again. But sometimes so busy, so they can't even have the time to eat all the time. So she's asking for some kind of tips how to improve this issue. Well, often when the cleaner you get, the less you require to sustain your body. So as you clean out, that will improve. But in the meantime, if she's very hungry and she doesn't have time for things, I would recommend before going out to make a juice to bring with you, a big bottle of juice that you can carry with you and take with you and drink as you need between meals. That can be helpful. Or, I mean, this is Vietnam, so you have amazing juice stands in that everywhere, like every corner there's juice, fresh juice. So doing that, or just slicing up some easy fruit like mango in a little Tupperware container and bringing that in your bag. That can also be very helpful. Thì Greg có chia sẻ như này, đấy là thực ra thì đây là khi mình mới chuyển đổi sang ăn thô ấy, thì cái cơ thể của mình nó đang quen với những cái thức ăn tiêu hóa chậm, rồi mình chuyển đổi như vậy nó chưa kịp thích ứng, nên là nó sẽ có cái tình trạng như này. Thế nhưng mà thực ra càng về lâu dài, và đặc biệt là khi mà mình có những cái chương trình mà thải độc làm sạch cơ thể, nó bớt tắc nghẽn và bớt những cái ứ đọng, những cái suy yếu, thì cơ thể hoạt động nó càng trơn tru, nhuần nhuyễn và hiệu quả. Có nghĩa là mình sẽ cần cái lượng thức ăn ít hơn trước rất nhiều. Khi mình chỉ có khi ăn cái lượng như bây giờ, nhưng mà mình sẽ không thấy đói và mệt như bây giờ đâu, khi mà cơ thể mình nó khỏe hơn và làm việc hiệu quả hơn. Thế tuy nhiên là trong cái thời gian mà mình đang bị cái vấn đề đấy là hay bị thấy đói, không ăn được liên tục, thì thực ra thì nó cũng đang là một cái phần là thói quen, mình chưa quen với cái này thôi. Thì khi mà mình xác định rằng nó là cái lối sống của mình, thì mình cũng sẽ có những cái cách thức để mà cải thiện và thay đổi, và tránh được những cái lúc mà mình đói, mình mệt này. Đó là tuy rằng là mình nói là mình rất bận, thì nhưng mà đằng nào mình cũng vẫn sẽ phải có những cái lúc đi chợ chẳng hạn, mình sẽ mua sẵn một số cái trái cây, ví dụ như là na chín, xoài chín, mà mình trước khi đi làm hoặc đi ra ngoài hay công việc thì mình có thể cắt sẵn mang đi, hoặc là ép sẵn nước ép mang đi. Hoặc là thực ra thì nếu không có thời gian để làm như vậy nữa, thì thực ra ở Việt Nam mình có một cái rất là thuận lợi, đó là gần như tất cả các quán cà phê hay là những cái quầy nước mía, nước ép ở bên ngoài đường rất là nhiều. Thì mình có thể là lúc mà hơi đói, hơi mệt gì đấy, mình có thể order delivery, hoặc là mình có thể đến mấy cái quán cà phê hay là quán nước xung quanh để mình mua nước ép, trái cây tươi. Thực ra nó rất là dễ tìm, chứ Việt Nam là một nơi cực kỳ tiện lợi cho những người ăn thô. Đấy, thế và bây giờ lại còn có cái app delivery nữa. Nhưng mà cái nó là cái thói quen, mình chưa nghĩ ra những cái cách để sao cho nó thích ứng thôi. Thế còn nhiều khi cũng thế, mình có thể mình rất là bận công việc, mình gặp khách hay gì ở cà phê chẳng hạn, thay vì uống cà phê, thay vì uống trà, mình gọi nước ép tươi, là nó đem lại cho mình rất là nhiều năng lượng mà mình không bị đói, không bị mệt nữa. Thì cái này chúng ta sẽ nên là linh hoạt để mà có thêm những cái ý tưởng để mà tạo nên những cái thói quen mới, cách nhìn mới, lối sống mới. Giờ ngày trước mình cũng thế, mình cũng trời ơi, bây giờ không ăn những cái đồ trước đây, bây giờ đi ra ngoài thì biết làm sao mà có thời gian để mà đi kiếm đúng cái thứ mà mình có thể ăn được, mà làm sao mà mình có thể chuẩn bị rồi tìm được những cái chỗ để mà mình ăn đúng được những món của mình. Nhưng thực ra thì nhìn lại thì thực ra ăn thô cũng có nghĩa là nước ép, cũng có nghĩa là trái cây, mà như thế rất là dễ. Mình mang theo mấy quả chuối hàng ngày, hoặc mình mang theo mấy quả cam, quýt bóc ra ăn. Đấy, hoặc là mình có thể ra đường gọi một cốc nước mía hoặc là một cốc nước cam, rất là đơn giản, mà thực ra là rất là dễ tìm ở Việt Nam. Thì chỉ có cái là mình nhiều khi cái thói quen suy nghĩ của mình chưa nghĩ đến, hoặc là mình chưa nỗ lực thôi. Ok. Mình bị bệnh tự miễn, nổi bọng nước trên da, thì cần ăn uống như thế nào vậy ạ? So this question is about it's like self-immune disease, and it has blister with the water content on the skin. So she's asking what diet would help with this. Well, of course, fasting in the raw diet and then using special herbs to help address the elimination organs, to make them start eliminating more, because the acid congestions within the lymphatic system, which is also your immune system, and the organs associated with that, like the thymus gland,
cleaning them out and helping to make them stronger will help with that. But you can also take certain herbs that will help boosting the immune system as well. So did you say the immune system is also lymphatic system, right? The lymphatic system is the sewer system and the immune system. And there are different glands that are also connected with that, like the thymus is a big part of the immune system as well. The what, sorry? The thymus gland. Thyme? Thymus. Thymus. Oh, thyme. Is the herb, name of herb? No. That's the name of your gland. Like, the thyroid, the one of your endocrine. Thigh? Thymus. Thym? US. US. Oh, thymus. Okay. Thì cái bệnh tự miễn ấy, thì cái này nó liên quan đến hệ miễn dịch, mà hệ miễn dịch này nó đồng thời là hệ bạch huyết và hệ ống cống thải của cơ thể. Thì khi mà mình bị cái bệnh liên quan đến miễn dịch này thì như Greg nói, đấy là khi mà cái hệ thống cống thải nó không hoạt động tốt, rồi nó bị ứ đọng, hệ miễn dịch bị suy yếu, ứ đọng những cái chất thải, ứ động chất thải bạch huyết rất là nhiều. Thì thường thì cái này nó liên quan đến cái tuyến ức, thymus là tuyến ức. Đó, thì nó cũng sẽ quay trở lại với những cái việc đấy là mình sẽ cần có những cái chương trình thải độc, nhịn ăn thải độc để mà cơ thể nó có thể đào thải được những cái ứ đọng của chất thải này ra. Các cái chế độ ăn ấy, thì bạn có thể xem lại cái bài viết liên quan đến cái tháp biểu đồ của các loại đồ ăn tương ứng với các cấp độ thải độc. Thì bạn có thể chọn những cái cấp độ đồ ăn mà từ cấp độ thứ 3, từ dưới đáy trở lên trên là những cái cấp độ mà giúp cho cái quá trình thải độc này diễn ra được nhanh chóng và thuận lợi. Càng lên trên cao của tháp thì cái việc thải độc nó sẽ càng được nhanh chóng hơn. Và kết hợp với những thời gian nhịn khô, nhịn ướt. Và khi mà mình ăn trở lại thì mình cũng, trong thời gian mình chưa khỏi là mình cũng chỉ nên đến cái tầng thứ 3 trở lên mà thôi. Thì di chuyển lên và xuống các cái tầng này ở trong cái tháp đó thì nó sẽ giúp cho cơ thể tập trung vào đào thải thay vì là lại tiếp tục bị tắc nghẽn. Thì trong cái thời gian mà muốn tập trung thải độc này thì thường thì có những cái chương trình xen kẽ giữa nhịn ăn, nhịn ướt, nhịn khô và những cái thảo dược để bổ trợ cho những cái tuyến bị tắc nghẽn, những cái cơ quan đào thải chính của cơ thể. Thì nó cũng sẽ giúp cho cái quá trình chữa lành này nó diễn ra nhanh hơn. Okay. Câu hỏi này liên quan đến nhịn ướt ạ. Ngoài ra này, trong thời gian nhịn ướt bằng nước ép thì lúc mình không đói mà chỉ khát thì mình có thể uống nước lọc hay không, hay là chỉ uống nước ép thôi? Ngoài ra anh chị chia sẻ cách bảo quản nước ép nếu mình ép một lần để uống cả ngày mà nước ép không bị hư. So this question is about doing a juice fast. So when you don't take the juice, can you drink some water or you just stick to the juice for the whole time when you do the juice fast? You can definitely do water if you like. I would recommend herbal tea would be better than water because you're also getting a lot of the healing properties to the tea, and some of them are very good with helping with detox. So it would be more effective to do herbal tea with the fruits, even than just doing the fruit. Even what? Sorry. It's even more effective than if you were just doing fruit juice. Like fruit juice by itself versus fruit juice with herbal tea or herbs. The herbs with the herbs. Thì khi mà mình làm những cái chương trình nhịn ướt bằng nước ép thì mình lúc mà đói khát mình vẫn có thể uống nước được nếu mình không có sẵn nước ép. Thì Greg có nói rằng là thực ra thì nếu mà mình thay nước này bằng trà thảo dược thì sẽ còn tốt hơn nữa. Và thực ra thì cái chương trình kết hợp giữa nước ép cộng với lại thảo dược hay là trà, có thể là trà thảo dược, có thể nước ép thảo dược tươi, cũng có thể là tinh chất ngâm rượu của thảo dược thì nó sẽ rất là hiệu quả. Tức là mình uống nước ép là chính nhưng mà mình vẫn có uống thêm những cái trà thảo dược. Thì những cái thảo dược này mình có thể tìm những cái loại mà bổ trợ cho ví dụ gan, thận, mật vân vân, những cái điểm yếu của mình. Mình có thể mua tươi hoặc là mua khô hoặc là để nấu thành trà, hoặc là tươi để ép nước, hoặc là những cái tinh chất mà kiểu như rượu thuốc thì dùng cùng với những cái chương trình nhịn ướt này nó sẽ rất là hiệu quả. Thì nếu không có mình uống nước cũng được, nói là cũng được. Yeah, and do you have any tip for keeping the juice fresh if they have to do the juicing all at once for one day?
I don't recommend that actually because the nutritional quality of the juice deteriorates after a few hours, like one and a half hours, I would say maximum. After juicing it, you want to drink it, maybe two. So it's best to have juice when it's fresh. So maybe with the people who have to go for work all day or something, better to order juice, fresh juice Yes. at the shop, Yeah. or or buy another juicer and put at the office or something, right? That's something, yeah. There's some cheap juicers like travel case size, light juice that would be easier to bring to work. If Thì that's a về possibility, some people can't do that. về cái câu hỏi là cách để bảo quản nước ép nếu mình chỉ ép một lần để uống cả ngày ấy, thì thực ra Greg cũng chia sẻ là sau vài tiếng đồng hồ thì cái nước ép tươi này nó không còn được tốt lắm, nó không có chất lượng lắm. Thì nếu mình không thể giữ lạnh được thì có lẽ là nên thay phương án, đó là mình chỉ ép cho ví dụ nửa ngày thôi. Thế và sau đó thì có thể mình sẽ uống, nếu mình vẫn ở bên ngoài, mình có thể là uống nước ép tươi ở một số quán, hoặc là nếu ở văn phòng chẳng hạn, cái nơi làm việc cố định chẳng hạn, có thể mình nên đầu tư một cái máy ép nước gọn nhẹ. Thực ra bây giờ cũng rất là nhiều loại trên thị trường, nó rất là nhỏ gọn thôi, và giá nó cũng khá là rẻ. Mình để ở cái văn phòng chẳng hạn, để mình có thể đến trưa mình ép chẳng hạn. Thì khi mà tươi như vậy thì nó sẽ đảm bảo hơn về chất lượng cho cái việc thải độc, lẫn đảm bảo cho cái hệ tiêu hóa và sức khỏe của mình hơn. Ok. So this question is, eating raw, I lose a lot of weight, being very thin, so how can I gain some weight? Câu hỏi là mình ăn thô bị gầy thì làm thế nào để lên cân? Yeah. Well, I hate to be the bearer of bad news, but when you first start out, especially, losing weight is just part of the process because first we have to fix our digestion, absorption, utilization, and elimination. So as you improve the health of your GI tract and eliminate a lot of the mucoid plaque and built up waste in your digestive system, then you're not going to be as efficient with using this much cleaner food source. So you kind of have to accept that, but you can cycle with shorter fasting phases and mixed with building phases. So if you feel you're too self-conscious, just do a week or two and then come back to some healthy fruits that are higher calorie and greens, juices and things to build back up a little bit. Thì với vấn đề giảm cân ấy thì đối với những người mà gầy sẵn hoặc là sợ bị giảm cân thì sẽ cảm thấy nó cũng khá là hay bị áp lực khi mà bắt đầu chuyển sang các chế độ ăn thô hoặc là nhịn ăn thải độc. Những người mà dư cân hoặc là béo thì lại rất là thích, bởi vì là thực ra khi mà chuyển sang ăn thô hoặc là bắt đầu những cái chương trình thải độc thì đa phần mọi người đều giảm cân, mà thực ra không phải đa phần là ai cũng giảm cân luôn. Thì cái này nó là một cái rất là bình thường, rất là tự nhiên thôi, bởi vì là khi mà mình đang muốn đào thải mà, mình đào thải tắc nghẽn, đào thải ứ đọng, rồi chất thải, rồi độc tố, thì thải thì đương nhiên là nó sẽ cứ đẩy ra bớt đi. Đó, mà chưa kể đến là khi mà mình muốn xây một ngôi nhà mới trên một cái nền móng cũ thì mình phải đập cái cũ đi, mình mới xây được một cái mới. Đấy, thế nên là bao giờ cái giai đoạn đầu tiên nó cũng sẽ giảm cân. Tuy nhiên nó không phải là mãi như vậy, hoặc là cứ giảm mãi, mà nó sẽ đến một cái ngưỡng thôi. Thế và đặc biệt đấy là khi mà mình đào thải đến một cái ngưỡng nào đó thì cơ thể mình nó bắt đầu sẽ phục hồi lại những cái chức năng dần dần, đó là chức năng về tiêu hóa, hấp thụ, chuyển hóa và đào thải. Thì khi những chức năng này bắt đầu khỏe lên, tốt lên, thì cái lượng mình ăn vào cần ít hơn trước đây rất nhiều, và mình gần như không có mình tăng cân lên dễ hơn này, rồi là mình không có bị giảm cân quá nhiều. Đó, và có thể là mình không béo. Thực ra những người ăn thô không có ai là dư cân hay là béo ú cả, thì chỉ có cái là mình sẽ duy trì ở một mức cân nặng mà rất là hài hòa và đảm bảo để mình khỏe mạnh. Thì tuy nhiên ấy, là như thế nào thì là hài hòa? Có khi xã hội vẫn nói đấy là gầy, nhưng đối với mình có khi nó là vừa, và đối với mình quan trọng nó là khỏe, nhẹ nhõm, thoải mái và có sức khỏe, không bị mệt mỏi, không bị kiệt quệ khi mà mình tham gia những cái hoạt động sinh hoạt trong đời sống bình thường. Thế thì nhiều khi ấy, cái việc gầy ấy, nó là cái quan niệm của xã hội, phải như thế này mới là đẹp, như này mới là đủ, như này mới là tốt, con gái nó phải béo, phải có đường cong, phải xinh ABC. Thì nhiều khi nó cũng là do cái
cái việc mình đang bị ảnh hưởng quá bởi những cái quan niệm của xã hội nữa, nên là mình bị tâm lý. Thì tất nhiên là cũng không phải lúc nào mình cũng cứ thải độc, lúc nào mình cũng cố để đào thải và cứ để cho mình quá gầy quá mệt. Mệt là cái mình cần phải lưu ý là mình đang bị quá sức. Thế còn khi mà mình thấy là gầy quá rồi, mệt quá rồi chẳng hạn, thì mình sẽ bắt đầu chuyển sang một cái giai đoạn là tái tạo lại một chút đã, rồi mới tiếp tục đào thải. Thì lúc nãy mình có nói đến đấy là luôn luôn có cái sự luân phiên giữa những cái giai đoạn thải độc và những cái giai đoạn tái tạo, để cho mình không bị quá kiệt quệ và không bị đến cái mức độ mà mình cảm thấy nó mất tinh thần quá. Khi mà mình nhìn thấy mình nó như một bộ xương chẳng hạn, nó cũng mất tinh thần. Đó thì có nghĩa là mình sẽ tập trung vào có thể 2 tuần tập trung đào thải, rồi luân phiên đến 2 tuần mà mình ăn nhiều hơn này, và những cái đồ mà nó giúp cho mình build lại, tăng cân lên và tái tạo cơ, ví dụ những cái đồ béo hơn một chút, ví dụ chất như là chuối, là bơ, rồi những cái rau xanh màu đậm, rồi những cái bột cỏ linh lăng, rồi tảo biển, tảo xoắn, rồi cỏ lúa mì, rồi những cái rau mầm vân vân. Rồi ăn những cái loại trái cây mà nó có nhiều chất hơn. Rồi thì cái quá trình này nó sẽ bắt đầu lại tăng cân lại. Đó, thế còn nhưng mà nếu như cái việc của mình đó là quan tâm rất là nhiều đến cân nặng, mà mình chỉ muốn tăng cân trong cái quá trình ăn thô thôi ấy, thì thực ra cái việc đào thải thì nó sẽ lại không thực sự hiệu quả. Mình vẫn cứ phải luân phiên, sẽ có những cái đợt mà mình đào thải, có những cái đợt mà mình tăng lại cân. Chứ còn chuyển sang ăn thô nó cũng đã là rất là tốt rồi. Còn cũng tùy thuộc vào cái mục tiêu. Nếu như mình chưa có vấn đề về sức khỏe, mình chỉ là ăn thô cho nó healthy thôi, thì mình có thể ăn những cái chế độ như lúc nãy mình vừa nói là để tăng cân đó. Còn nếu mà cái mục tiêu của mình là để đào thải tắc nghẽn và cải thiện sức khỏe hoặc chữa một cái bệnh gì đó, thì mình lại phải làm nhiều những cái chương trình thải độc hơn. Thế là cái việc gầy béo hay không thì thực ra bạn có cảm thấy khỏe hơn, bạn có năng lượng hay không, bạn có làm được tất cả mọi việc mà không cảm thấy đau nhức, mệt mỏi, uể oải, rồi mất tinh thần hay không, thì cái này tự mỗi người sẽ lắng nghe và có thể là cải thiện theo những cái gì mà mình cảm thấy sao cho mà mình có năng lượng sống nhiều nhất. Có thể nó không phải có nghĩa là béo, nhưng mà quan trọng là mình có năng lượng sống. Mình có thể kết hợp với những cái tập thể dục, mình có thể kết hợp là ăn uống nhiều lên một chút đó, nhưng mà quan trọng là mình không bị đau nhức, mệt mỏi, bệnh tật này kia. Đó, thì vượt qua chính những cái niềm tin, những cái lo lắng khi mà bị đánh giá, nó cũng là một phần của cái quá trình khi mà chúng ta bắt đầu thanh lọc. Thanh lọc là thanh lọc cả cơ thể lẫn tâm trí và cảm xúc. Trâm hỏi chế độ ăn cho người mang bầu như thế nào ạ? Ý bạn là ăn cũng tức là ăn một cái chế độ healthy, ăn thô đúng không? Chứ còn nếu mà là chế độ ăn cho người đang mang bầu thì thực ra có rất là nhiều quan niệm liên quan á. Thì chắc bạn đang hỏi đây là ý là ăn thô đúng không? And so this question is what is the diet for pregnant women? So I assume that she's asking about what is the best raw diet for them, because there are so many different diets available on the market or in the society. So I assume that is which the raw diet would be best for pregnant women. So I believe we answered this one in the Facebook group as well. Basically just saying that for a pregnant woman, you want to eat in abundance, right? So eat as much as you need. That don't calorie restrict. You should be eating a lot of, excuse me, fresh fruits, greens, superfoods if you can, especially things that are very good building foods like alfalfa, wheatgrass, things like that. And of course herbs, but you have to be careful not to do lymphatic herbs while pregnant. And lymphatic herbs can be a little bit too aggressive, too strong. So while you're pregnant, you shouldn't be taking. While you're pregnant or breastfeeding, you shouldn't be taking lymphatic herbs. And sprouts, right? Or how about the seeds? The alfalfa sprouts and mung bean sprouts, anything like that. Seeds and nuts, you can. It's better to soak and sprout them first. Yeah, but I wouldn't go crazy with nuts and seeds because they can be quite constipating if you're eating a lot of them. Thì đối với chế độ ăn thô dành cho phụ nữ đang mang bầu ấy, thì Greg có nói đấy là trong thời kỳ mang bầu thì mình sẽ không tập trung vào cái việc thải độc nhiều, mà mình tập trung vào cái chế độ ăn thô nhưng mà ăn
đủ dinh dưỡng, có nghĩa là mình sẽ cần ăn rất là nhiều loại phong phú và cái lượng mình ăn cũng cần nhiều hơn. Thế và đặc biệt là ăn thiên về trái cây, bởi vì trái cây thì nó có nhiều dinh dưỡng và năng lượng hơn so với lại rau xanh. Trái cây và nước ép trái cây thì các loại phong phú này và những cái loại quả chín ngọt mọng nước. Rồi khi các cái bữa ăn mình ăn nhiều, ăn đủ no, nhưng đồng thời là cũng có nhiều cái bữa phụ để cho mình ăn được lượng nhiều hơn trong ngày. Đó, và mình bổ sung những cái loại mà có rất là nhiều chất, ví dụ như là các loại rong biển tảo biển này, rồi các cái loại mà rau mầm đặc biệt như là cỏ linh lăng, rồi cỏ lúa mì, rồi các cái loại bột làm từ nước ép trái cây và thảo dược. Thì ví dụ như là superfood là một cái loại bổ sung các cái dưỡng chất từ trái cây tươi và nước ép tươi và các loại thảo dược tươi. Thế rồi những cái loại trái cây mà nó nhiều chất hơn một chút, ví dụ như chuối, bơ, những cái loại nó nặng chặt thịt ạ. Rồi là những cái rau mầm rồi này, rồi các hạt nảy mầm. Thì mình có hỏi Greg xem là ăn hạt thì được không, thì Greg có nói rằng là các loại hạt ấy thì thực ra nếu mà ăn hạt đã nướng chín rồi, hoặc là những cái loại hạt nó to thì nó dễ bị tắc nghẽn nhiều. Thì thực ra là nên là ăn những cái loại hạt nhỏ nhưng mà phải là đã ngâm nảy mầm lên rồi thì nó dễ tiêu hơn, nhưng cũng không nên ăn quá nhiều về các loại hạt cũng có. Đó, rồi uống nhiều nước ép rau xanh rồi các loại. Đó, thì với một cái chế độ như vậy thì càng phong phú và ăn được nhiều thì nó cũng sẽ đảm bảo được những cái đủ chất cho người đang mang bầu. And the sea vegetables are very important. So sea moss, excellent. Kelp, wakame, nori, things like that. Các loại rong biển tảo biển đều rất là tốt, đặc biệt là cái gọi là sea moss là cái rêu biển. Hình như ở Việt Nam gọi là rong sụn, nó cũng là một trong số những cái họ liên quan đến sea moss, cùng họ thì nó có rất là nhiều khoáng chất, thì mọi người có thể dùng để ăn kiểu như salad hoặc là xay lên thành sinh tố mà nó dạng gel để ăn, bổ sung những cái khoáng chất đó cũng rất là tốt. Okay. Ăn các loại đậu hầm tốt chứ. Đậu hầm tức là các loại hạt xong rồi hầm lên kiểu như nấu canh, nấu nhừ ra đấy phải không ạ? So this question is eating the like slow cooked and nuts, beans. So it's very soft. So probably that like the big beans and slow cooked. Yeah. Like kidney beans. Are they good? Yeah, things like that. Not generally in terms of detox. I mean, if you've cleaned out a lot already and you're very healthy, having them occasionally, I don't have a problem with that. If you like it, fine. But you have to keep in mind what leads to ingestion of the kidneys, which is proteins. So beans are a protein. So if you're generally eating a high protein diet, then you're giving a lot of trouble to your kidneys. They're not going to be able to filter the lymphatic waste properly. Các loại đậu hầm rồi là các loại hạt thì Greg có nói rằng là thực ra nó tùy vào cái giai đoạn nào. Ví dụ như mà một người mà đã làm sạch cơ thể và cũng không có cái vấn đề về sức khỏe hay bệnh tật gì lớn để mà phải kiêng cữ gì cả nhiều, thì thực ra một người khỏe mạnh và đã làm sạch xong rồi thì thỉnh thoảng ăn đậu hầm hay gì thì cũng được, hay là các loại hạt thì cũng không vấn đề gì. Thì chỉ có cái là chúng ta sẽ cần lưu ý đó là khi mà cơ thể mình đã có những cái dấu hiệu sức khỏe và có những cái dấu hiệu của tắc nghẽn, và đặc biệt là khi đã có những cái bệnh mà mình đang muốn cải thiện và chữa lành thì các loại hạt, các loại đậu nó đều là protein hay đạm, và những cái loại này nó sẽ làm đóng cái chức năng đào thải bạch huyết của thận. Và vì thế nên là nếu như mục tiêu của chúng ta đó là làm sạch cơ thể và cải thiện chữa lành các loại bệnh, thì các loại hạt và đặc biệt là lại còn nấu chín hay hầm chín thì nó sẽ không có tác dụng trong việc giúp cơ thể đào thải và chữa lành, mà nó sẽ làm tắc nghẽn, và những cái này vấn đề sức khỏe nó sẽ lại càng bị lâu hơn. Thì chúng ta sẽ lưu ý trong cái chế độ ăn hay là cái giai đoạn nào chúng ta đang đi qua để lựa chọn cho nó phù hợp. Có một câu hỏi mà mình cũng thấy rất là hay và mình rồi nhỉ. Liệu ăn thô có chữa được rối loạn lo âu và trầm cảm không ạ? Em bị hơn 10 năm từ hồi đi học và nhiều khi cảm thấy chán nản vì không chữa được tận gốc. So this question is about
is raw diet or does raw diet help with the anxiety issue and depression? This Yes. person has that for 10 years so far since schools, and sometimes feel really frustrated because seems like it doesn't completely gone. I wonder what their diet is currently, but yes, when you do fasting, people with the mental conditions seem to see improvements very quickly with things like depression or anxiety, obsessive compulsive disorder, things like that. So certain emotional states can be stored in different organs. So for anxiety, it's generally the adrenal glands. So most people with a lot of anxiety have it will be more the adrenal glands. Depression is associated with the parathyroid gland and also with head congestion in certain areas of the brain that can affect your ability to the way you perceive things. So as you clean those out, yes, it will improve. Thực ra đối với những người mà có bệnh về tâm lý hay là phần cảm xúc và tâm trí, đó là ví dụ lo âu trầm cảm, rồi ám ảnh, cưỡng chế, rồi những cái stress căng thẳng kéo dài, thì các cái phương pháp mà về ăn thô và đặc biệt là chế độ với trái cây và nước ép á, thì nó có tác dụng cực kỳ lớn trong việc là chuyển hóa những cái cảm xúc này. Thế và cũng sẽ cần có những cái đợt, không phải là chỉ mỗi ăn thô mà có nghĩa là vẫn còn cần những cái đợt mà đào thải, tắc nghẽn, nhịn ăn thải độc. Bởi vì những cái cảm xúc này nó đôi khi nó đến từ một cái ký ức, một cái sự việc gì đó trong quá khứ, nhưng mà sau đó những cái cảm xúc này nó bị tích trữ ở một số cái cơ quan trong cơ thể. Ví dụ như cảm xúc lo âu này thì nó liên quan đến tuyến thượng thận. Tuyến thượng thận thường bị suy yếu và tắc nghẽn, có thể là do tuyến thượng thận gây ra những cái lo âu, hoặc là ngược lại những cái sự việc xảy ra khiến cho mình lo âu nhiều thì nó ảnh hưởng đến cái chức năng của tuyến thượng thận, tức là nó có tác động qua lại đấy. Hoặc là trầm cảm thì nó lại liên quan nhiều đến tuyến cận giáp và một phần ở gan. Nếu như mà mình bị kiểu cái cảm xúc ở gan này nó là những cái tức giận, hận thù hay là tuyến cận giáp, thì khi mà nó suy yếu thì nó cũng sẽ làm cho những cái cảm xúc này nó cứ bị trầm, bị đè nén xuống. Và một số cái vùng thần kinh ở trong hệ thần kinh trung ương khi mà có những cái tắc nghẽn lâu năm, có những cái vùng mà nó liên quan đến những cái suy nghĩ và cảm xúc này, nó cứ bị đi vào một cái lối mòn, một cái trầm xuống. Đấy thì khi mà có những cái chương trình thải độc này, rồi khai thông những cái tắc nghẽn ở những cái cơ quan liên quan và bổ trợ cho những cái tuyến mà bị yếu đó nó phục hồi lại, thì những cái cảm xúc, những cái tình trạng này nó sẽ cải thiện lên rất nhiều. Và với một cái chế độ ăn để duy trì sau đó phù hợp với những cái chế độ đặc biệt là trái cây và nước ép, thì nó có những cái mức năng lượng rất là cao và nó sẽ giúp nâng cái tần số sóng dao động của bản thể lên, và nó sẽ duy trì được cái trạng thái bình an và cân bằng hơn sau này. Đấy thì thực ra Greg và bản thân mình thì là người mà đã trải qua 17 năm trầm cảm, và bản thân mình vượt qua nó đa phần là với những cái con đường liên quan đến tâm linh và thiền. Mà mãi về sau thì mình mới bắt đầu biết đến cái phương pháp thanh lọc và thay đổi về chế độ ăn uống. Thì đến bây giờ thì Greg và mình đang có những cái kết hợp để đưa vào những cái chương trình mà điều trị cho những người có bệnh về lo âu trầm cảm, rồi ám ảnh tự kỷ, rồi ám ảnh cưỡng chế. Đó thì những cái chương trình này nó sẽ là một cái sự kết hợp, bởi vì thực ra thì những cái bệnh về tâm lý này nó không chỉ là cái tắc nghẽn ở thân thể mà nó còn có những cái ảnh hưởng về cảm xúc nữa. Thế nên là nó sẽ là một cái mà cần phải cải thiện đồng bộ, một cái lối sống, những cái phương pháp tác động ở cả thân và tâm để giúp cho những cái tình trạng này nó cải thiện một cách nhanh chóng và đáng kể. Thì nếu mình đi theo một con đường thì nó sẽ hơi lâu. Ví dụ mình chỉ có tập trung vào thiền và giải phóng cảm xúc thôi, nó cũng đỡ hơn, nhưng nó sẽ hơi lâu, nó không có triệt để. Thì mình sẽ cần phải kết hợp với lại cả thanh lọc thân. Thế còn nếu mà chỉ thanh lọc thân thôi ấy, thì nó cũng sẽ giúp mình vui vẻ hơn. Nhưng mà thường thì đối với những người mà đã có những cái lo âu và trầm cảm thì cá nhân mình cảm nhận được rằng đây là những người mà bắt đầu có những cái tiếng gọi về phát triển nhận thức, về tâm linh, về những cái mở rộng tâm thức nữa cơ. Nên là nâng cái tần số của thân thể lên nó cũng sẽ giúp ích rất nhiều, cộng với một số cái mà giúp cho chúng ta mở rộng về nhận thức thì nó sẽ rất là đồng bộ. Đấy thì có lẽ là sẽ có những cái buổi sắp tới trong một vài tuần tới, và
đặc biệt là trong hy vọng là cuối hè này thì Greg và mình có thể phối hợp tổ chức một cái tạm gọi là retreat, một cái chương trình mà dành cho những người muốn trải nghiệm những cái chế độ ăn uống sinh hoạt và những cái hoạt động đồng bộ để cải thiện về thân trí tâm, thì không chỉ là dành cho những người đang bị hội chứng lo âu trầm cảm, mà thực ra là cái này nó rất là hữu ích cho những người đang mắc phải những cái hội chứng này, mà nó còn đồng thời đó là giúp cho cả những người tuy là không phải là có những cái căn bệnh về tâm nhưng mà muốn cải thiện đồng thời một cái chất lượng của đời sống về tất cả các mặt thể chất lẫn tinh thần thì có thể cùng tham gia. Thì đây cũng sẽ là một cái chủ đề mà sắp tới thì Greg và mình cũng sẽ chia sẻ nhiều hơn, đó là những cái liên quan đến chữa bệnh tâm bằng những phương pháp thải độc và cộng với một số cái khác cần cải thiện đồng bộ trong lối sống. So maybe we could do one more question, I think would be okay. Ok. Đó, thì bây giờ có lẽ là mình sẽ xin phép để đọc tiếp một câu hỏi, và có lẽ sẽ là câu hỏi cuối cùng trong buổi tối ngày hôm nay. Thì Greg đến 9 giờ lại có một cái lịch rồi, nên là chúng ta sẽ khép lại buổi hôm nay hơi sớm một chút, và chúng ta sẽ lại gặp lại Greg có lẽ là trong tuần tới hoặc tuần sau nữa, thì tùy theo lịch của Greg ạ. Các bạn xin tên các loại hạt nảy mầm. Lát nữa mình sẽ comment lại mấy tên nhé. Lúc nãy mình còn nói đến là cỏ linh lăng, cỏ lúa mì, rồi Greg còn nói đến măng bean là như là các loại giá đỗ rồi các loại rau mầm ở Việt Nam mình có, rồi các loại hạt mình tự làm nảy mầm cũng được. So this question is about lacking of blood. What kind of food in the raw diet would help? Lacking in blood. So, I mean, this is generally the same kind of issue we have to deal with. We have to reduce the acidity and increase alkalinity, hydrate the body, and clean up the lymphatic system. The circulatory system will start to improve that way. And I would say grape diet would be good to get started with for something like that. If that's too extreme, you can do some of the super greens juices as well that would really help with the blood. So wheatgrass, alfalfa, things like that would also be helpful for the blood. And beetroot juice. So apple beetroot would be another really good juice to add for that, because beet is very good for iron. If you wanted to increase efficiency of that too, you could have some bell pepper with it as well, because vitamin C increases the absorption of natural iron plant-based iron. Thì đối với những người mà bị thiếu máu ấy, thì nó sẽ liên quan đến mấy vấn đề. Một là cái nồng độ axit trong cơ thể quá cao, những cái tắc nghẽn đặc biệt liên quan đến tuần hoàn tim mạch thì nó cũng có một phần nào đó, nên là nó mới gây đến tình trạng về máu này. Và những cái hấp thụ và chuyển hóa chất dinh dưỡng từ thức ăn nó không có hiệu quả. Đấy, thì cái việc mà cải thiện đồng bộ những cái vấn đề này nó cũng rất là quan trọng, cho nên là vẫn sẽ cần có những cái thời gian mà bạn cần làm những cái đợt thải độc, tập trung thải độc để mà cải thiện. Đấy, thế còn trong cái chế độ ăn thô ấy, thì mình nên bổ sung những cái như là các loại nước ép rau màu xanh đậm, rồi các cái loại ví dụ như là củ dền, rồi táo, những cái loại mà có nhiều chất sắt, các cái loại rau mầm. Còn gì nữa không nhỉ? So you mentioned about the green sprouts, green juice, and beetroot. Like that. Yeah. Beetroot, and then you can do it, say, with apple and beetroot, and then maybe even a little bit of bell pepper, because bell pepper has the vitamin. Bell pepper, yeah. Vitamin C helps increase absorption of the iron from plants. Thì nước ép thì có củ dền này, táo này, rồi các cái loại ớt chuông thì nó cũng sẽ giúp cho cái việc tạo máu này tốt hơn. Đấy. Okay. So, is there any more time for one more question, or is that that you have to go? Sure. Thì một câu hỏi cuối cùng ở trong buổi hôm nay gần đến 9 giờ rồi, đó là loét dạ dày, trào ngược dạ dày do axit
dạ dày yếu thì có phải là không nên ăn hoa quả ngọt phải không bạn? Muốn axit dạ dày khỏe mạnh thì nên ăn rau xanh nhiều hơn phải không? Okay, so this question is about the problem with the stomach. They have stomach ulcer and acid reflux and low level of acid in the stomach. So does that mean that this person shouldn't eat the sweet fruits and should just eat the green vegetable No, to improve this? But again, the fruits are very helpful because they're very astringent, which means pulling the acids, the acidic lymphatic waste. Because a lot of the time with the ulcers, you have the heavy lymphatic congestion within the walls of the stomach, which is burning it from the inside out in some cases. So no, it's not necessary to avoid fruits, but if you want more effective or faster results with helping to heal the stomach ulcers, then using stomach herbs that are really good for the stomach, and doing the teas with that, and kind of doing like a tea fast for a little while would be very effective with that. And then adding in with a little bit of dry fasting as well, because when your GI tract has a complete break from consumption, it can focus more on healing, because food and digestion takes a lot of the body's energy. Thì đối với những người mà bị vấn đề về dạ dày này ấy, thì Greg có nói rằng là thực ra không phải là phải tránh ăn trái cây và ăn nhiều rau xanh hơn đâu, mà thực ra trái cây lại còn tốt hơn, bởi vì nó có cái tính chất đó là kéo chất thải, kéo những cái tắc nghẽn ra ngoài. Và cái vấn đề ví dụ như là loét dạ dày ấy, là nó phát sinh ra từ cái việc đấy là cái thành dạ dày này bị tích trữ quá nhiều axit và những cái độc tố, những cái chất thải bạch huyết ứ đọng ở đó. Thì về lâu dài nó bị đốt cháy bởi chính những cái axit từ bên trong da đó, thế nên nó mới thành những cái vết loét như vậy. Thế và vì thế nên là khi mà ăn uống những cái chế độ mà nhiều trái cây, nhiều nước ép trái cây, thì nó sẽ giúp kéo những cái chất thải bạch huyết này ra để đào thải qua những cái cơ quan khác để nó nhanh được chữa lành hơn. Và đặc biệt là đối với những người mà có những cái vấn đề về đường tiêu hóa này hay là dạ dày này, thì nên có những cái chương trình nhịn ăn và nhịn khô, bởi vì càng cần phải cho cái hệ tiêu hóa này được hoàn toàn nghỉ ngơi, không phải co bóp, không phải tiêu hóa hấp thụ thức ăn, mà nó được thực sự nghỉ ngơi để mà có cái thời gian mà chữa lành. Đấy thì đối với những người mà bị các cái vấn đề không chỉ là dạ dày mà là đường tiêu hóa thì càng sớm càng tốt, thực hiện những cái chương trình nhịn ăn thải độc thì nó sẽ phục hồi lại nhanh hơn đối với cái hệ tiêu hóa này. Thế và ngoài ra thì có thể dùng những cái trà thảo dược chuyên dành cho ví dụ dạ dày, thì làm những cái chương trình nhịn ăn mà chỉ uống cái trà thảo dược đó thôi thì nó lại càng có cái tác dụng nhanh chóng hơn. Đó. Thì có lẽ là đây là câu hỏi cuối cùng trong buổi hôm nay, vì thời gian của chúng ta cũng đã kết thúc. Và thay mặt cho Greg thì mình xin cảm ơn các bạn đã tham gia đóng góp những câu hỏi rất là thú vị vào buổi hôm nay. Và những câu hỏi mà mình chưa kịp đọc hết và chưa kịp trả lời, Greg chưa kịp trả lời thì xin phép là sẽ có thể là comment trả lời lại sau này, hoặc là sẽ ghi lại để trả lời trong buổi tới. Thì mong rằng các bạn thông cảm, bởi vì cũng có khá là nhiều câu hỏi mà cái thời gian nó cũng có hạn. Thì rất là mong rằng sẽ gặp lại các bạn trong livestream sắp tới. Greg sẽ thông báo lên trên group rằng là buổi tiếp theo sẽ là buổi nào. Hy vọng là tối chủ nhật hàng tuần chúng ta lại gặp nhau. Và cảm ơn các bạn đã tham gia, dành thời gian buổi hôm nay. Và nếu các bạn cảm thấy những video này có ý nghĩa thì hãy chia sẻ để nó đến được với nhiều người hơn. Thank you, Greg, very much for spending the time to answering all these questions. And hope to see you soon. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại vào một buổi sớm nhất. Okay.